Nửa đêm, bà bầu Như Yên Đại để lén ăn đồ bị nghẹn, làm tớ hết hồn luôn. Tớ vội vàng dùng cách sơ cứu Hamlet siêu nhanh nhé. May quá, cậu ấy nhè cái thứ mắc ở cổ họng ra được rồi. Cứu được cả hai mẹ con, nhưng ai ngờ, sau đó em bé của em gái bị phát hiện mắc hội chứng Down. Thế mà cả nhà lại quay ra đổ lỗi hết lên đầu tớ, oan ức ghê. Trong lúc cãi nhau, tớ bị mọi người vô tình đẩy lăn xuống cầu thang. Đúng lúc đó, chú sói tớ ôm về mở mắt nhìn tớ luôn. Tớ giật mình quay đầu lại, đúng hôm đó, ba mẹ tớ hớt hải chạy tới gõ cửa. Tiểu Mạnh ơi, con đọc sách nhiều lắm mà. Mau ra xem thử đi, Như Yên Đại Đế bị làm sao thế này? Nghe tiếng gọi lo lắng ngoài cửa, tớ hơi hoảng. Tớ mặc quần áo xong, từ từ đứng dậy. Vừa mở cửa ra, mẹ tớ bất ngờ giơ tay vỗ nhẹ vào má tớ một cái. Tiểu, con có để tâm chút nào không hả? Như Yên Đại Đế đang gặp nguy mà. Sao con còn thảnh thơi ngủ được chứ? Tớ cảm thấy miệng hơi có vị lạ lạ. Mà tớ thì e ở một chút. Đủ để thấy, mẹ tớ ra tay lần này mạnh thế nào luôn. Dù là kiếp trước hay kiếp này, mẹ tớ mà dạy dỗ tớ thì chẳng bao giờ nhẹ tay cả. Cứ như tớ không phải con ruột vậy. Mà giống đối thủ không đội trời chung ấy. Như Yên Đại để có chuyện thì gọi ngay 120 đi chứ. Gọi tớ cũng chẳng giúp gì đâu. Tớ học tài chính mà. Chứ có phải bác sĩ đâu nào. Mẹ ơi, đừng trông chờ cậu ấy, lúc nào cũng giả vờ bận rộn lắm. Ai biết tiền nhà đưa cậu ấy là để học thật hay đi chơi đâu đó. Chắc là đi chơi hết rồi. Gọi 120 nhanh đi chứ. Thật là chậm chạp quá. Chẳng biết gì hết. Học bao nhiêu sách vở thế, thật phí công sức của mẹ quá. Tớ chỉ thấy buồn cười thôi. Tớ lấy tiền của ai chứ? Mẹ chẳng phải từng nói, tiền nhà sau này đều là của em trai Vương Tư Thông sao? Đừng nói từ nhỏ đến lớn, học phí toàn tớ tự lo, tiền thưởng họ chẳng góp đồng nào. Ngay cả tiền sinh hoạt từ bé, tớ cũng tự làm thêm sau giờ học để đủ sống. Lẽ ra ngay từ đầu phải gọi 120 chứ? Sao lại vòng qua tìm tớ làm gì? Tớ bước ra ngoài, thấy Như Yên Đại Đế nằm dưới sàn. Cậu ấy ôm cổ trông khổ sở lắm. Thở chẳng nổi luôn, mặt đỏ cả lên rồi. Tớ hơi thương thương một chút. Gia đình này đúng là lạ lùng. Nhưng đứa bé trong bụng thì chẳng có lỗi gì. Tớ định bước tới giúp một tay, thì nghe Như Yên Đại Đế kêu lên đau đớn. Đều tại cậu, Vương Tiểu Mạnh. Nếu tớ với bé con có chuyện gì, tớ không tha cho cậu đâu. Tớ thầm nghĩ, vậy thì tự lo đi nhé. Xe cứu thương vừa dừng ngoài cổng, mọi người ùa ra ngoài ngay, như một hàng người dài vậy. Lúc đi ngang qua tớ, Vương Tư Thông cố tình va mạnh vào tớ một cái. Ánh mắt cậu ấy trông ghê ghê. Tớ lười để ý luôn, từ từ bước ra ngoài. Bác sĩ y như tớ kiếp trước vậy. Đứng ngay cửa, lập tức làm sơ cứu Hamlet cho Như Yên Đại Đế. Như Yên Đại Đế mặt đỏ tưng bừng. Ông bụng khóc thút thít. Sau khi nhè được thứ mắc ra, trông cậu ấy khỏe hơn hẳn. Mọi người lên xe cứu thương chạy tới bệnh viện. Còn tớ thì quay về phòng thu dọn đồ đạc. Từ lúc sinh ra, tớ ở căn phòng nhỏ xíu, chật chội nhất nhà. Chỉ có một mặt bé tí thôi. Nhưng tiền đặt cọc nhà mới lại là tiền tớ để dành. Thậm chí khoản vay cũng do tớ gánh. Dù vậy thì, Như Yên Đại Đế vẫn hay nói lời khó nghe trước mặt tớ. Bây giờ căn nhà này, tiền đặt cọc cứ xem như tớ trả ơn nuôi dưỡng bấy lâu. Còn khoản vay, họ tự lo đi nhé. Rời khỏi nhà rồi, tớ mượn bạn thân chút tiền, định ra ngoài tìm khách sạn ở tạm, rồi từ từ tìm nhà mới. Bạn thân biết tớ khó khăn, dù tớ qua nhà bạn ấy ở luôn. Tớ nắm chặt 10.000 bạn cho mượn. Lòng hơi buồn buồn. Bạn thân nghe chuyện của tớ, tức đến nói không ra lời. Cuối cùng vỗ vai tớ thở dài. Ba mẹ kiểu này sao xứng với con gái tốt như cậu. Trong lúc nâng ly trò chuyện, tớ với bạn thân uống hơi nhiều. Sáng hôm sau tỉnh dậy, điện thoại chỉ có vài tin nhắn nhóm. Học nhiều sách vở để làm gì? Ngay cả sơ cứu Hamlet cũng chẳng biết. Vương Tiểu Mạnh, cậu đi rồi thì đừng quay lại nữa nhé. Nhưng lương tháng của cậu, đừng quên gửi về nha. Chị ơi, em yếu quá rồi. Nhân tiện mua giúp em ít tổ yến bồi bổ nha. Nhìn cái kiểu tham lam này, tớ lập tức thoát khỏi nhóm luôn. Không thấy là không bực. Xem ra Như Yên Đại Đế chẳng sao cả.
Nếu không sao còn sức trêu tớ được. Cậu ấy đúng là khỏe thật. Thế này mà vẫn ổn. Nói thật, nếu cậu ấy gặp chuyện, cũng coi như trả nợ kiếp trước cho tớ. Tớ xin được cơ hội đi công tác nước ngoài trong công ty. Kiếp trước vì tớ làm việc xuất sắc, kỹ năng thì siêu đỉnh luôn. Sếp giáo xuất đi nước ngoài cho tớ. Nhưng đến phút cuối, mẹ tớ giữ hộ chiếu không cho đi. Còn làm ầm lên nữa. Giờ được làm lại lần nữa. Tớ muốn sống cho bản thân. Cho đến khi ra nước ngoài, nhà chẳng gây chuyện gì cả. Dĩ nhiên là vì tớ giữ bí mật suốt luôn. Lại còn đẩy nhanh tiến độ nữa. Nhưng vừa đi chưa đầy nửa tháng, mẹ tớ gọi điện điên cuồng. Ban đầu tớ cứ tắt máy luôn. Nhưng mẹ tớ chẳng chịu dừng lại. Bà đổi hết số nhà để gọi tớ. Tớ nghĩ một lúc, rồi bấm nút nghe thử. Vương Tiểu Mạnh, cậu giỏi lắm rồi hả? Giờ này mà còn chưa chịu. Trả tiền vay nhà nữa hả? Cậu muốn làm loạn lên sao? Nhà mới đứng tên Vương Tư Thông. Con người bỏ tiền bỏ sức là tớ đây. Nghe mẹ nói liên hồi trong điện thoại. Hết câu này đến câu khác trách tớ. Bảo nuôi tớ tốn công vô ích. Tớ bật cười luôn. Cậu còn cười được à? Tớ chưa tính sổ với cậu đâu. Suýt làm em tớ gặp chuyện đấy. Nếu không có em trai cậu ngăn lại, tớ đã cho cậu một trận rồi. Mau trả tiền vay đi. Điện thoại đòi nợ gọi đến đây rồi. Nhà đứng tên Vương Tư Thông. Liên quan gì đến tớ đâu, nhà tớ bỏ tiền mua. Mà các người chỉ cho tớ góc bé tí. Vậy mà còn đòi tiền tớ. Trước đây tớ đưa, cho mọi người tiêu xài. Coi như trả ơn nuôi dưỡng đi. Tiền tớ học hành ít ỏi. Cũng trả lại gấp trăm lần rồi. Cậu là con tớ sinh ra. Ơn sinh thành báo thế nào đây? Chẳng qua chỉ là chút tiền thôi. Em trai cậu nói đúng. Cậu đúng là ích kỷ. Không chịu bỏ tiền cho nhà. Tớ nói cho cậu biết, Vương Tiểu Mạnh. Nếu cậu không trả tiền, tớ sẽ cho cậu biết tay. Điện thoại bị ngắt luôn. Tớ cười nhạt một cái. Hóa ra người ích kỷ chẳng bao giờ thấy mình sai. Tớ lập tức hủy liên kết, đóng băng hết thẻ liên quan đến nhà. Do họ muốn dựa vào tớ nữa. Chẳng có của đâu. Thật ra tớ chưa nói với mẹ câu này. Ơn sinh dưỡng của mẹ, kiếp trước tớ đã trả bằng cả cuộc đời rồi. Làm xong mọi thứ, tớ tắt máy luôn, lao vào học tập ngay tức thì. Trải qua một tháng, tớ học xong trở về. Sếp siêu hài lòng với kết quả của tớ. Sếp lập tức tăng lương tháng trước cho tớ luôn. Nhưng tính ngày thì chắc là như yên. Đại đế đã phát hiện bé con bị hội chứng Down rồi. Quả nhiên không ngoài dự đoán, Vương Tư Thông gọi điện cho tớ ngay. Vương Tiểu Mạnh, cậu đúng là chuyên gây rắc rối. Cậu trả lại đứa con khỏe mạnh cho tớ đi. Nếu không phải cậu kiểm soát đồ ăn của vợ tớ, bắt vợ tớ ăn mấy thứ linh tinh, thực đơn cậu làm ra đó, thì con trai tớ đâu có mắc hội chứng Down chứ. Cậu mau qua đây ngay. Tớ xin nghỉ nửa ngày, vội vàng về nhà luôn. Cả nhà ngồi sẵn trên sofa. Mặt mày trông căng thẳng lắm, chỉ chờ tớ về để hỏi chuyện. Nghĩ lại chuyện kiếp trước, lòng tớ chợt nhỏ lên một chút. Bảo không lo là nói dối đấy. Để chắc ăn. Trước khi đến, tớ đã gọi cảnh sát rồi. Lần này tớ sẽ dùng sự thật để nói chuyện. Xóa sạch mấy lời trách móc họ đổ lên đầu tớ. Vương Tư Thông thấy tớ về, đột nhiên giơ tay đẩy tớ một cái. Cậu đúng là người mang xui xẻo. Sao cuộc dính đến cậu là chẳng có gì tốt lành. Nếu không phải cậu quản lý đồ ăn của vợ tớ, vợ tớ đau đến nỗi nửa đêm đòi meo, lèn ăn đồ rồi suýt gặp chuyện. May mà giữ được hai mẹ con, giờ phát hiện bé con có vấn đề. Cậu ý mình đọc sách nhiều, bày trò lung tung, làm con trai tớ gặp chuyện luôn. Trước hành động bất ngờ đó, tớ đã chuẩn bị tinh thần sẵn rồi, nên chẳng phản ứng lại. Kiếp trước cũng thế này luôn. Nhưng lúc đó tớ tự vệ nên thành ra cái lộ. Bị xem là gây rối lẫn nhau, lại còn là chuyện gia đình. Cuối cùng thành một mớ bòng bong. Nhưng giờ tớ cứ đứng yên đó, lạnh lùng nhìn mọi người trong phòng. Mẹ tớ chẳng ngăn cản gì cả.
nhìn tớ với ánh mắt khó chịu, như thể trách cậu ấy đẩy tớ nhẹ quá. Còn Như Yên đại đế thì ôm bụng, nhìn tớ với vẻ hả hê. Tớ quay sang Như Yên đại đế, thực đơn hồi đó tớ làm cho cậu. Cậu đưa tớ xem nào. Cất cái tờ giấy vớ vẩn của cậu đi. Không bồi thường tinh thần cho tớ với con trai tớ. Tớ sẽ kiện cậu đến cùng. Như Yên đại đế vừa dứt lời cảnh cáo. Cảnh sát xuất hiện ngay. Vương Tư Thông với mẹ tớ không ngờ tớ gọi cảnh sát. Thấy cảnh sát thì hoảng loạn hẳn. Chỉ biết trừng mắt nhìn tớ. Cảnh sát bắt đầu làm việc. Lấy sổ tay ra hỏi han. Ai gọi cảnh sát vậy? Dạ, là cháu A, các chú cảnh sát. Cảm ơn các chú đã đến giúp ạ. Thật ra chẳng có gì to tát. Chỉ là gia đình cãi nhau hơi quá nên báo cảnh sát thôi. Thế á? Cậu đúng là rắc rối. Muốn làm to chuyện nhà mình sao nổi. Nếu biết tớ sinh ra cậu thế này. Cạnh tranh dinh dưỡng với em trai trong bụng. Giờ còn gọi cảnh sát bắt em cậu. Lúc đó nên để cậu tự lo rồi. Giọng mẹ tớ không to lắm, nhưng đủ để mọi người nghe rõ. Cảnh sát nghe xong mặt nghiêm lại. Nghiêm túc nhìn mẹ tớ luôn. Tớ thì chẳng bị ảnh hưởng gì. Chỉ nói với cảnh sát rằng họ đổ lỗi cho cháu. Cháu chỉ muốn các chú làm chứng. Minh oan cho cháu thôi ạ.